Hôm nay là ngày mình gặp lại JOBI. Chị thích không? Ừ. Em về đây. Dạ. Ôi. Ờ, Châu à, em đã đi ăn cơm chưa? Có gì là sáng mai rồi anh xuống anh đón em ở chỗ ngoài cổng đúng không? Kiểu nhà em nước mưa không vào được đúng không? Ờ, Rồi, đồ của đi cứ để dưới đấy đi. Trên này anh cũng mua sắm đầy đủ hết. Nha em. Bye bye mình nha. Đâu à? Em nói gì nhỉ? Giờ đi xuống nhá. Ờ, ờ, ờ. Rồi ok em. Giờ em bắt đầu đi đây. Ờ. Hôm nay là ngày mình gặp lại JOBI sau bao nhiêu ngày xa cách. Mình cũng rất là hồi hộp. Cảm ơn anh Châu rất là nhiều, chăm sóc JOBI thật là tốt. Được mời các bạn xem hành trình của mình và JOBI trong thời gian tới nhé. Mưa quá tội Châu. Em ơi,
Lên đi. Em à, phải không? Dạ. Đi đâu? Đi đây, đi đây. Đi dưới nhà mưa ngập ấy à? Dạ. Đi đâu rồi? Mệt ngủ à? Bi ơi. Bi ơi. Đây này, ba Hùng này. Bi. Đến thế nào? Đúng Hùng này. Bi ơi. Bi. Ba Hùng này. Bi ơi. Chưa. Chắc. Thôi, để anh chạy xe về đó nha. Cho Bi ngủ đi. Chắc đang ngủ đúng không? Dạ. Mẹ khỏe không? Dạ mẹ em vẫn khỏe. À, Bây giờ anh trên này anh đi khám bệnh hả? đi khám bệnh mới về này. Đỡ hơn không anh? Anh đỡ rồi. Theo tiệm rồi. Bây giờ em bận quá, em không có quay video chăm sóc được. Em đi làm việc suốt. Ok, thì anh cũng nói với tất cả vậy mà. Tại vì Chung là em vẫn cho ăn uống đầy đủ mà. thì nói chung là cứ đi em lại ra vườn này ở nhà. Dạ. Còn mấy cái thì thôi cầm lên cho anh thôi. Cái nào? Chắc nhớ bụng lắm đấy. Đang ngủ à? Ngủ lâu chưa? Chắc là đi ra ngoài lạnh. Ô, Bi dậy rồi hả? Bi. Bi dậy rồi hả? Bi dậy lâu chưa? Bi dậy lâu chưa? Quá. Bye ông Bi. Nhớ Hùng lắm. Bi ơi. Bi ơi. Bi. Bi ơi. Đi ngoan nhé, gần về đến nhà rồi. Bi dậy rồi hả Bi? Anh mới làm lại mấy cái này hả? Anh mới làm lại á. Làm sạch sẽ. Cái tủ đi chơi. Đi hả? Đi trong này đấy. Thế nào? Vào đây. Đi này quần áo. Nhưng mà anh đang làm cái tủ nữa. Chưa thì anh sẽ tạm đây. Tủ em về theo đất gọt đổ lên. Hả? Không thích không? Bia lại trở lại bố Hùng ngoan nhá, không được phá bố Hùng nhá. Nhá. Lại chơi phải nghe lời nhá. Khi nào anh rảnh anh lên anh thăm nhá. Lên chơi Jobi nhá. Ngon không?
Cái này cũng mua suốt hả? Thấy chưa? Đi ở nhà với anh Châu nhá. Anh đi vậy hả? Anh chạy ra mua ở Được. cho đi ít đồ ăn. Đi ở nhà nhá. Nhá. Đi ở nhà chơi với anh Châu nhá. Ừ. Đi. Đi giỏi quá. Em làm không? Đi giỏi lắm. Đi ngoan nhá, đi đến đây em đi cùng với bố mình nhá. Đi ngoan. Đi đâu ấy? Hả? Đi đâu? Đi ngồi đây để anh lấy cam em đi nhé. Đây, đây anh tí, đây anh tí. Ngon quá. Đây, đây, đây. Đây, đây. Để mình ăn. Đây, đây, đây. Đi, đi. Rồi. Ăn. Đây. Ăn đi, ăn đi. Ăn đi đó. Em lấy cam cho anh ăn. Đấy, phải ngoan nhá. Đi ăn đi hả con? Này, em ăn đi. Đây, cho đi ăn nhé. Đi ăn nhỏ đi nhé. Thì anh Châu về Vi có buồn không? Đấy. Thì anh Châu về là Vi có buồn không Vi? Có buồn không? Bé đi. Rồi, thế thì em ngồi đây đi. Ngồi đây đi rồi. Thôi thì ấy rồi tí nữa em về. Anh cũng cảm ơn thời gian vừa qua để em giúp và chăm sóc và Vi. Thì giờ lớn rồi lại lên với anh để cho em cũng buồn. Thôi thì anh cũng cảm ơn nhé. Về cho anh gửi lời hỏi thăm mẹ. Đi chứ mẹ anh Châu buồn lắm nhờ. Giờ đây em bận lắm, em không có thời gian để mà quay video cho mọi người coi được. Nếu là chăm sóc thì em vẫn cho ăn uống đầy đủ, tắm rửa sạch sẽ em cũng vậy. Thì bình thường thì cứ đi làm rồi đi với anh Châu ấy. Lớn rồi, lớn rồi. Nhé. Từ từ nó đi. Lớn. Nhờ xe chạy đến đây. Dạ.
Em về nhá. rồi. Bye. Đi qua anh Bí nào. Rồi, Bí có đi cho anh về luôn không? Có không? Em đi lại luôn. Đấy, nha. Đâu về đâu. Bye. Bye. Bye nha. Em về đây. Dạ. Ôi. Theo anh hả? Theo anh về hả? Không được. Ở đây nha. Sao anh lại anh chơi không đi nhá. Về đây, em về đây nhá. Buồn hả? Cho về cái buồn. Con. Anh Châu về Bi đừng buồn nhá. Bữa sau anh Châu lại lên chơi với Bi nhá. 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 Đó nhé.